Một tuyên bố gây choáng váng từ chính Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đang làm rung chuyển cộng đồng quân sự toàn cầu. Tên lửa siêu thanh của Trung Quốc có thể đánh chìm toàn bộ tàu sân bay Mỹ chỉ trong 20 phút đầu nếu xung đột nổ ra. Đây là lời cảnh báo trực tiếp từ Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ, chứ không phải tin đồn hay suy đoán vô căn cứ. Vì sao một cường quốc quân sự hàng đầu thế giới lại tự thừa nhận khả năng bị áp đảo nhanh đến như vậy? Liệu đây là nỗi lo thật sự trước sức mạnh tên lửa Trung Quốc, hay chỉ là chiến thuật nhằm thúc đẩy ngân sách quốc phòng khổng lồ? Câu hỏi này mở ra một cuộc đối đầu công nghệ và chiến lược chưa từng có. Và nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những phân tích độc quyền, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ diễn biến nào. Khi Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Pete Hegseth đưa ra cảnh báo rằng tên lửa siêu thanh của Trung Quốc có thể đánh chìm toàn bộ đội tàu sân bay của Hoa Kỳ chỉ trong khoảng thời gian 20 phút đầu tiên của một cuộc xung đột, thế giới quân sự gần như lập tức dậy sóng. Đây là lần hiếm hoi một quan chức cấp cao của Hoa Kỳ, người đang nắm trong tay quyền lực điều hành quân đội mạnh nhất hành tinh, công khai nói ra một viễn cảnh mà trước nay chỉ xuất hiện trong những kịch bản mô phỏng căng thẳng hoặc trong phân tích của các chuyên gia độc lập. Hegseth không chỉ nói về nguy cơ mà còn mô tả cụ thể. 15 tên lửa siêu thanh được phóng đi có thể phá hủy hoặc vô hiệu hóa toàn bộ số tàu sân bay của Hoa Kỳ trong vòng chưa đầy nửa giờ. Với giới quân sự Mỹ, đó là lời cảnh báo về một thách thức không thể bỏ qua. Với Trung Quốc, đó lại trở thành tâm điểm tranh luận về sự thay đổi cán cân sức mạnh ở Thái Bình Dương. Trước khi trở thành Bộ trưởng Quốc phòng ở tuổi 44, Hegseth từng là gương mặt quen thuộc trên Fox News, nơi ông nhiều lần bày tỏ quan điểm mạnh mẽ về chính sách quốc phòng và những nguy cơ đang nổi lên từ châu Á. Tuy nhiên, khi đã ở vị trí lãnh đạo Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ, những lời ông nói mang tính chất hoàn toàn khác. Đây không chỉ là quan điểm cá nhân, mà là lời cảnh báo phát ra từ một trong những cơ quan an ninh quan trọng nhất thế giới. Thậm chí, lời ông còn được báo chí Mỹ lẫn quốc tế trích dẫn rộng rãi như một tín hiệu cho thấy Washington thật sự lo ngại khả năng tấn công tầm xa đang phát triển rất nhanh của Trung Quốc. Phía Trung Quốc ngay lập tức có phản ứng. Trong cuộc họp báo ngày 24 tháng 4, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Trung Quốc Trương Tiểu Cương đã gián tiếp bác bỏ và chỉ trích nhận định của Hegseth. Dù không gọi thẳng tên, ông cho rằng một số người ở Hoa Kỳ luôn nhìn nhận Trung Quốc qua lăng kính định kiến, cố tình phóng đại cái gọi là mối đe dọa quân sự từ Trung Quốc nhằm tạo cớ cho các động thái chính trị và quân sự của mình. Ông nhấn mạnh Trung Quốc không tìm kiếm đối đầu, không theo đuổi chiến tranh và luôn coi hòa bình là lợi ích cơ bản của cả hai nước. Việc Hoa Kỳ liên tục cảnh báo về nguy cơ từ Trung Quốc, theo ông, xuất phát từ tâm lý mặc cảm bị bức hại hơn là thực tế. Mặc dù vậy, điều khiến dư luận chú ý là báo chí Hoa Kỳ cũng không hoàn toàn đứng về phía quan điểm của chính phủ mình. Một loạt bài viết được đăng trên Washington Times, New York Post hay Defense News đã chỉ ra rằng đội tàu sân bay của Hoa Kỳ đang gặp vấn đề nghiêm trọng về khả năng sẵn sàng chiến đấu. Trong tổng số 11 tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân, chỉ có 4 chiếc ở trạng thái có thể triển khai ngay lập tức. Những chiếc khác hoặc đang bảo trì, hoặc đang trong quy trình nâng cấp phức tạp kéo dài hàng năm. Điều này có nghĩa là Hegseth không chỉ cảnh báo về mối đe dọa bên ngoài, mà còn ngầm đề cập tới những lỗ hổng trong hệ thống hải quân của chính Hoa Kỳ. Thêm vào đó, nhiều phân tích cho rằng chính Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ đang tính toán lại chiến lược biển xa của mình. Trong nhiều thập kỷ, tàu sân bay được xem là biểu tượng tối thượng của quyền lực Mỹ, với khả năng áp đặt sức mạnh tại bất kỳ điểm nóng nào trên thế giới. Thế nhưng, sự trỗi dậy của hệ thống tên lửa tầm xa, đặc biệt là tên lửa đạn đạo chống hạm và tên lửa siêu thanh của Trung Quốc, đang làm thay đổi toàn bộ khái niệm này. Tên lửa siêu thanh, với tốc độ vượt quá Mach 5, khả năng cơ động trong giai đoạn cuối và khó bị radar phát hiện, đang được xem là mối đe dọa lớn nhất đối với những mục tiêu khổng lồ di chuyển chậm như tàu sân bay. Trung Quốc hiện sở hữu những loại tên lửa tầm xa được nhiều chuyên gia quân sự đánh giá là hàng đầu thế giới. DF-21D, thường được gọi là sát thủ tàu sân bay, là tên lửa đạn đạo chống hạm đầu tiên được thiết kế riêng để bắn vào mục tiêu là các tàu lớn. DF-26, với tầm bắn hơn 4.000 km, không chỉ có thể tấn công tàu sân bay mà còn có khả năng đánh vào căn cứ Guam của Hoa Kỳ. DF-17 là loại vũ khí thế hệ mới sử dụng đầu đạn lướt siêu thanh, có thể đổi hướng liên tục khiến các hệ thống phòng thủ gần như không thể dự đoán đường bay. Đặc biệt, DF-27 loại tên lửa tầm xa hơn 8.000 km được cho là có khả năng tấn công các mục tiêu ngoài chuỗi đảo thứ nhất và thậm chí vươn tới các nhóm tàu sân bay hoạt động ở xa bờ Thái Bình Dương. Không chỉ sở hữu vũ khí mạnh, Trung Quốc còn liên tục mở rộng các bãi thử nghiệm mô phỏng chiến trường thực tế. Hình ảnh vệ tinh cho thấy PLA đã xây dựng mô hình tàu sân bay Mỹ với kích thước thật nằm giữa sa mạc Taklamakan để phục vụ tập trận và thử nghiệm tên lửa. Những mô hình này mô phỏng chính xác cấu trúc của các tàu sân bay lớp Nimitz và Ford của Hải quân Hoa Kỳ. Điều này cho thấy PLA không chỉ nghiên cứu mà còn đang thực hành các kịch bản tấn công ở mức độ chi tiết cao. Cũng có nhiều chuyên gia Trung Quốc khẳng định PLA đủ khả năng tiêu diệt tàu sân bay Mỹ, nhưng họ không hoàn toàn đồng ý với tuyên bố 20 phút đánh chìm toàn bộ. Một số nhà phân tích độc lập cho rằng Hegseth đang cố ý phóng đại mối nguy nhằm tạo cơ sở thúc đẩy ngân sách quốc phòng tăng thêm hàng chục tỷ đô la. Năm 2025, Lầu Năm Góc đã đề xuất ngân sách 6,9 tỷ đô la cho nghiên cứu vũ khí siêu thanh và tăng cường phòng thủ tầm xa.
Dù vậy, không thể phủ nhận rằng hệ thống A2S của Trung Quốc đã làm nước Mỹ phải thay đổi cách tiếp cận chiến lược trong nhiều khu vực. Trong bối cảnh hai siêu cường đều tung ra những tuyên bố và phản tuyên bố, điều chắc chắn là môi trường an ninh tại châu Á-Thái Bình Dương đang thay đổi nhanh chóng. Sự xuất hiện của tên lửa siêu thanh không chỉ là bước tiến công nghệ mà còn là sự thay đổi toàn diện về cách thức tiến hành chiến tranh trên biển. Khi một cường quốc quân sự như Hoa Kỳ thừa nhận rằng mình có nguy cơ bị tấn công và chịu tổn thất lớn trong thời gian cực ngắn, điều đó cho thấy rằng kỷ nguyên tàu sân bay thống trị không còn là điều hiển nhiên như trước kia. Tuy nhiên, viễn cảnh đánh chìm toàn bộ hạm đội Mỹ trong 20 phút vẫn là điều gây tranh cãi sâu sắc, và câu chuyện này còn nhiều lớp nghĩa bên trong cần được phân tích kỹ lưỡng ở các phần tiếp theo. Khi những phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ lan rộng trên truyền thông, sự chú ý của thế giới nhanh chóng tập trung vào câu hỏi lớn nhất: thực chất năng lực tên lửa của Trung Quốc mạnh đến mức nào và liệu chúng có thể thật sự đe dọa nhóm tàu sân bay của Hoa Kỳ hay không? Để trả lời câu hỏi này, cần nhìn vào quá trình hiện đại hóa quân sự của Trung Quốc trong hơn 2 thập kỷ và sự ra đời của hệ thống tên lửa được mô tả là lá chắn phá hủy ưu thế hải quân Mỹ trong khu vực. Các tên lửa đạn đạo chống hạm và tên lửa siêu thanh của Trung Quốc không phải chỉ mới xuất hiện hay chỉ tồn tại trên giấy tờ, mà chúng là kết quả của một chương trình phát triển liên tục, được thử nghiệm nhiều lần và được xây dựng với mục tiêu rõ ràng: ngăn tàu sân bay Mỹ tiến gần khu vực mà Trung Quốc xem là lợi ích cốt lõi. Loại tên lửa đầu tiên làm thay đổi cán cân sức mạnh là DF-21D, từng được mệnh danh là sát thủ tàu sân bay. Đây là tên lửa đạn đạo chống hạm đầu tiên trên thế giới có khả năng tấn công mục tiêu di động trên biển. Sự xuất hiện của DF-21D đã khiến giới quân sự Hoa Kỳ phải xem xét lại toàn bộ chiến lược triển khai tàu sân bay trong khu vực Tây Thái Bình Dương. DF-21D không chỉ có tầm bắn đủ xa mà còn được trang bị hệ thống dẫn đường nhằm tấn công phần giữa thân tàu sân bay, nơi gây thiệt hại lớn nhất và khó khắc phục nhất. Những thử nghiệm tại sa mạc phía Tây Bắc Trung Quốc sử dụng mô hình tàu sân bay Mỹ kích thước thật khiến Washington đặc biệt lo ngại. Hình ảnh vệ tinh cho thấy ít nhất một mô hình tàu sân bay và 2 mô hình tàu khu trục lớp Arleigh được dựng lên để làm mục tiêu diễn tập. Sau DF-21D, Trung Quốc trình làng DF-26 với tầm bắn lên đến hơn 4.000 km. Loại tên lửa này không chỉ có thể tấn công tàu chiến mà còn có khả năng bắn vào các căn cứ quân sự như Guam. Điều đó giúp Trung Quốc mở rộng vùng phủ sóng tấn công ra ngoài chuỗi đảo thứ nhất, tạo áp lực lên các tuyến triển khai quân sự quan trọng của Hoa Kỳ. Không dừng lại ở đó, DF-17 tiếp tục trở thành tâm điểm của giới phân tích vì nó sử dụng phương tiện lướt siêu thanh, có khả năng thay đổi hướng di chuyển liên tục, khiến mọi hệ thống phòng thủ hiện có của Hoa Kỳ trở nên khó phản ứng kịp. Khác với những tên lửa bay theo quỹ đạo cố định, phương tiện lướt siêu thanh có khả năng linh hoạt và khó dự đoán, tạo nên thách thức chưa từng có trong lĩnh vực phòng thủ tên lửa. Một trong những loại vũ khí tầm xa gây chú ý nhất là DF-27. Với tầm bắn lên đến 8.000 km, DF-27 có khả năng bao phủ toàn bộ khu vực Tây Thái Bình Dương và một phần phía đông của đại dương. Một số báo cáo cho rằng nó có thể mang theo đầu đạn siêu thanh, khiến khả năng đánh chặn gần như bằng không trong các cuộc tấn công tầm xa. Điều đáng nói là những loại tên lửa này không hoạt động độc lập mà nằm trong hệ thống chiến lược chống tiếp cận mà Trung Quốc đã xây dựng từ nhiều năm qua. Hệ thống này bao gồm kết hợp nhiều lớp vũ khí khác nhau, từ tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình chống hạm, máy bay không người lái trinh sát, vệ tinh định vị, đến phương tiện dưới nước và khí tải tác chiến điện tử. Để cải thiện khả năng định vị mục tiêu là tàu sân bay Mỹ luôn di chuyển liên tục, Trung Quốc đã đầu tư mạnh vào hệ thống vệ tinh do thám, radar tầm xa và máy bay trinh sát không người lái. Những yếu tố này giúp họ tạo ra một chuỗi thông tin liên lạc hoàn chỉnh trong chiến trường và có khả năng cung cấp vị trí tương đối chính xác của nhóm tàu sân bay trong một khoảng thời gian ngắn. Việc mô phỏng kích thước thật của tàu sân bay USS Gerald R. Ford trong sa mạc càng cho thấy Trung Quốc đang luyện tập để phá hủy những mục tiêu có giá trị chiến lược lớn nhất của Hoa Kỳ. Nhiều chuyên gia quân sự Trung Quốc cho rằng việc đánh trúng tàu sân bay không còn là điều viển vông như vài thập kỷ trước. Nhà bình luận Trần Quang Văn cũng từng tuyên bố tên lửa DF-21D có thể xuyên thủng bong tàu sân bay bằng đường đạn đạo góc cao, gây thiệt hại nặng nề, khiến tàu không thể hoạt động. Ông cũng cho rằng DF-26 thế hệ mới đủ sức đánh chìm tàu sân bay Mỹ cả bên trong và bên ngoài chuỗi đảo thứ hai. Trong khi đó, DF-17 với đầu đạn lướt siêu thanh gần như không thể bị đánh chặn, khiến hệ thống phòng thủ tên lửa trên tàu chiến Mỹ khó mà ứng phó kịp. Tuy nhiên, cũng có những tiếng nói từ Trung Quốc nhìn nhận vấn đề cẩn trọng hơn. Một số phân tích cho rằng việc đánh chìm 1 hoặc 2 tàu sân bay là điều trong tầm tay nếu xung đột cục bộ nổ ra gần khu vực bờ biển Trung Quốc, nơi PLA có ưu thế về vị trí địa lý và số lượng vũ khí tầm xa. Nhưng việc đánh chìm toàn bộ 11 tàu sân bay của Hoa Kỳ trong thời gian ngắn là điều không thực tế, bởi Hoa Kỳ không bao giờ triển khai toàn bộ số tàu sân bay cùng lúc trong một khu vực duy nhất. Hơn nữa, nhóm tác chiến tàu sân bay luôn có sự hỗ trợ của hệ thống phòng không từ nhiều lớp, bao gồm tàu khu trục Aegis, tàu tuần dương và thậm chí cả tàu ngầm tấn công. Ngay cả khi Trung Quốc sở hữu một loạt tên lửa siêu thanh và đạn đạo tiên tiến, câu chuyện về việc đánh trúng và đánh chìm tàu sân bay vẫn phụ thuộc rất lớn vào yếu tố trinh sát thời gian thực, khả năng duy trì liên lạc trong điều kiện tác chiến điện tử khốc liệt và hiệu quả của các hệ thống phòng thủ đa lớp mà Hoa Kỳ đang tăng cường phát triển. Nói cách khác, dù Trung Quốc đã đạt nhiều bước tiến vượt bậc, chưa thể kết luận rằng họ có thể dễ dàng xuyên thủng toàn bộ lá chắn đang bảo vệ những khí tài đắt đỏ và quan trọng nhất của Hoa Kỳ. Dù vậy,
Sự phát triển mạnh của tên lửa siêu thanh khiến vị thế thống trị biển cả của tàu sân bay Mỹ không còn tuyệt đối như trước. Đây chính là lý do khiến phát biểu của Hegseth tạo ra tranh luận sâu sắc và mở ra những nghi vấn lớn về tương lai thế trận quân sự trên đại dương. Khi nói đến khả năng đánh chìm tàu sân bay, điều cần nhắc đến đầu tiên không phải là số lượng tên lửa hay tầm bắn của chúng, mà là bản chất đặc biệt của chính chiếc tàu sân bay. Đây là loại tàu chiến có độ bền và sức chống chịu đứng đầu trong lịch sử hải quân thế giới. Trong những năm sau Thế chiến thứ hai, Hoa Kỳ từng tiến hành nhiều cuộc thử nghiệm để đánh giá khả năng sống sót của tàu sân bay trong các tình huống khắc nghiệt nhất. Một trong những minh chứng nổi tiếng là vụ thử hạt nhân năm 1946, khi tàu sân bay USS Independence bị đặt gần tâm chấn của một quả bom hạt nhân 23 kiloton nhưng vẫn không chìm. Tàu còn chịu thêm một vụ nổ dưới nước và mặc dù bị hư hại nặng, nó vẫn không bị đánh chìm. Cấu trúc của tàu sân bay hiện đại còn bền vững hơn nhiều lần so với lớp tàu trong thập niên 40. Điều đó cho thấy để đánh chìm hoàn toàn một tàu sân bay bằng tên lửa thông thường là vô cùng khó khăn. Nhóm tác chiến tàu sân bay của Hoa Kỳ không hoạt động một mình. Xung quanh nó luôn có một vòng bảo vệ nhiều lớp, gồm tàu khu trục lớp Arleigh với hệ thống chiến đấu Aegis, tàu tuần dương mang tên lửa dẫn đường, tàu ngầm tấn công lớp Virginia và hệ thống radar cảnh báo sớm tầm xa. Tất cả tạo thành một mạng lưới phòng thủ mà bất kỳ loại tên lửa nào muốn xuyên thủng cũng phải vượt qua hàng loạt rào cản. Trong kịch bản lý tưởng nhất, các hệ thống phòng thủ này phối hợp để phát hiện, theo dõi và đánh chặn mục tiêu từ khoảng cách xa. Những năm gần đây, Hải quân Hoa Kỳ cũng tăng tốc phát triển vũ khí đánh chặn thế hệ mới, bao gồm tên lửa tầm cao và hệ thống phòng vệ tầm gần, nhằm thích nghi với mối đe dọa ngày càng tăng từ các loại vũ khí siêu thanh. Để tên lửa có thể đánh trúng tàu sân bay, điều quan trọng nhất là phải xác định được vị trí chính xác của tàu. Đây chính là vấn đề lớn nhất cho bất kỳ quốc gia nào muốn tấn công. Tàu sân bay luôn thay đổi hướng đi và tốc độ, đồng thời di chuyển trong khu vực biển rộng hàng trăm km vuông. Việc phát hiện vị trí tàu trong thời gian thực đòi hỏi hệ thống trinh sát, giám sát và liên lạc hoạt động liên tục, đồng bộ và không bị gián đoạn. Tuy Trung Quốc đã đầu tư vào vệ tinh trinh sát, radar tầm xa và máy bay không người lái, nhưng trong một cuộc chiến thật sự, tất cả các hệ thống này sẽ trở thành mục tiêu bị đối phương gây nhiễu, phá hoại hoặc tấn công trước tiên. Một lỗ hổng nhỏ trong chuỗi thông tin liên kết có thể khiến tên lửa tầm xa bị chệch mục tiêu hoặc trở nên kém hiệu quả. Ngoài ra, tàu sân bay có thể triển khai máy bay cảnh báo sớm E-2D Hawkeye, loại máy bay được trang bị radar mạnh và phạm vi quan sát rộng, giúp phát hiện các mối đe dọa từ xa gấp nhiều lần radar trên mặt biển. Nhờ khả năng này, nhóm tác chiến tàu sân bay luôn có thời gian để điều chỉnh đội hình, tăng tốc hoặc thay đổi hướng đi để giảm nguy cơ bị đánh trúng. Các tàu khu trục hộ tống có thể triển khai tên lửa đánh chặn tầm xa như SM-3 hoặc SM-6, đồng thời sử dụng pháo tầm gần để phòng vệ cuối cùng. Ở tầng sâu hơn, các tàu ngầm Mỹ có khả năng săn tìm và tiêu diệt tàu ngầm đối phương từ khoảng cách xa, giúp giảm thiểu nguy cơ bị tấn công từ dưới nước. Dù Trung Quốc có hệ thống tên lửa tầm xa tiên tiến, nhưng khả năng tiến hành một đòn đánh quy mô lớn nhằm tiêu diệt nhiều tàu sân bay cùng lúc trong thời gian cực ngắn vẫn gặp nhiều thách thức. Để tấn công một nhóm tàu sân bay, cần triển khai đồng thời nhiều loại vũ khí từ nhiều hướng, bao gồm tên lửa đạn đạo, tên lửa hành trình, máy bay không người lái và phương tiện dưới nước. Tất cả cần được điều phối chính xác để gây ra hiệu ứng áp đảo, khiến hàng phòng thủ Mỹ quá tải. Nhưng đây cũng là kịch bản phức tạp nhất, đòi hỏi một hệ thống chỉ huy kiểm soát tinh vi và khả năng giữ bí mật tuyệt đối. Chỉ cần một trong những mũi tấn công bị lộ hoặc bị phá vỡ, toàn bộ kế hoạch có thể thất bại. Nhìn từ góc độ chiến lược, không quốc gia nào để toàn bộ tàu sân bay của mình nằm trong tầm với của đối thủ tại cùng một thời điểm. Hoa Kỳ phân tán tàu sân bay ở nhiều khu vực trên thế giới, từ Đại Tây Dương, Địa Trung Hải đến Ấn Độ Dương và Tây Thái Bình Dương. Ngay cả trong tình huống căng thẳng nhất, Hoa Kỳ cũng không triển khai toàn bộ 11 tàu sân bay đến một khu vực duy nhất. Nói cách khác, ngay cả khi Trung Quốc có khả năng tấn công mạnh mẽ, họ cũng khó có thể đánh chìm toàn bộ hạm đội Mỹ trong một đòn duy nhất như lời cảnh báo của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ đã gợi ý. Một yếu tố khác cần xem xét là khoảng cách. Tên lửa tầm xa như DF-26 hay DF-27 có thể vươn đến khu vực ngoài chuỗi đảo thứ nhất, nhưng để đạt độ chính xác cao khi tấn công mục tiêu di động ở khoảng cách xa hàng nghìn km là điều chưa có bằng chứng thực nghiệm rõ ràng. Những bài thử nghiệm sử dụng mô hình tàu sân bay trong sa mạc chỉ chứng minh khả năng tấn công mục tiêu tĩnh, không cho thấy đầy đủ hiệu quả trong môi trường chiến đấu thực tế. Các điều kiện ngoài biển như phản xạ sóng radar, nhiễu điện tử từ phía Hoa Kỳ hoặc các hệ thống mồi bẫy đều có thể làm giảm khả năng trúng đích của đạn. Ngay cả các chuyên gia Trung Quốc cũng thừa nhận rằng mục tiêu của họ không phải là đánh chìm tất cả tàu sân bay Mỹ, mà là ngăn chúng tiến vào khu vực xung đột. Trong chiến lược chống tiếp cận của Trung Quốc, tấn công tàu sân bay chỉ là một phần của hệ thống gồm nhiều lớp vũ khí phối hợp nhằm ép Hoa Kỳ đứng ngoài rìa khu vực. Quan trọng hơn, Trung Quốc hiểu rằng việc tấn công thẳng vào tàu sân bay có thể dẫn đến phản ứng quân sự mạnh từ phía Hoa Kỳ, trong đó có thể bao gồm cả việc sử dụng những vũ khí chiến lược. Do đó, mục tiêu thực tế thường được xem là khiến tàu sân bay không thể đến gần, chứ không phải đánh chìm toàn bộ. Trong bối cảnh cạnh tranh chiến lược ngày càng căng thẳng, cả Hoa Kỳ và Trung Quốc đều có lý do để phát đi những tín hiệu răn đe. Phát biểu của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ có thể nhằm nhấn mạnh mức độ nghiêm trọng của cuộc chiến công nghệ.
thuyết phục Quốc hội tăng ngân sách quốc phòng và cảnh tỉnh các đồng minh về sự thay đổi nhanh chóng trong cán cân sức mạnh khu vực. Trong khi đó, Trung Quốc muốn chứng minh rằng họ đã đạt được khả năng bảo vệ không gian chiến lược của mình và có thể đối phó với những khí tài mạnh nhất của Hoa Kỳ nếu bị đe dọa. Điều chắc chắn là sự xuất hiện của tên lửa siêu thanh đã thay đổi cán cân quyền lực trên biển theo cách mà thế giới chưa từng chứng kiến. Tàu sân bay Mỹ dù mạnh đến đâu cũng không còn tuyệt đối an toàn như trước. Nhưng từ đó đến việc bị đánh chìm toàn bộ trong 20 phút là một khoảng cách rất lớn, không chỉ về công nghệ mà còn về logic chiến lược và thực tế triển khai. Câu hỏi đặt ra không phải là liệu tên lửa của Trung Quốc có mạnh hay không, mà là liệu chiến tranh hiện đại có cho phép một kịch bản cực đoan như vậy xảy ra hay không? Và câu trả lời hợp lý nhất lúc này vẫn là không. Khi nhìn lại toàn bộ những phân tích, tranh luận và lập luận từ cả hai phía, có thể thấy rằng câu chuyện về tên lửa siêu thanh của Trung Quốc và khả năng đánh chìm tàu sân bay Hoa Kỳ trong thời gian cực ngắn không chỉ là vấn đề kỹ thuật quân sự đơn thuần. Đây là một bức tranh rộng lớn hơn, bao gồm sự cạnh tranh chiến lược, động thái chính trị, thông điệp răn đe và cả cách mà hai cường quốc muốn định hình tương lai trật tự khu vực. Việc Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ đưa ra tuyên bố rằng 15 tên lửa có thể đánh chìm toàn bộ đội tàu sân bay Mỹ trong khoảng 20 phút phản ánh một sự thật rằng Hoa Kỳ không còn cảm thấy sự thống trị quân sự của mình là tuyệt đối như trước. Đây cũng là lời thừa nhận gián tiếp rằng năng lực tên lửa tầm xa của Trung Quốc đã tiến xa hơn nhiều so với những gì phương Tây từng đánh giá cách đây một thập kỷ. Tuy nhiên, sự lo ngại này không đồng nghĩa với việc kịch bản được mô tả sẽ dễ dàng xảy ra. Tàu sân bay là biểu tượng sức mạnh của Hoa Kỳ, nhưng cùng lúc cũng là mục tiêu được bảo vệ nghiêm ngặt nhất bằng hệ thống phòng thủ nhiều tầng, từ radar cảnh báo sớm, tên lửa đánh chặn, tàu khu trục hộ tống cho đến các giải pháp tác chiến điện tử. Để một tên lửa tầm xa đánh trúng tàu sân bay hiện đại, yếu tố quan trọng nhất không phải là tốc độ, mà là khả năng tìm và giữ đúng mục tiêu trong thời gian thực. Đây chính là điều mà tất cả các chuyên gia quân sự đều khẳng định là khó hơn nhiều so với việc chế tạo tên lửa. Việc Trung Quốc xây dựng các mô hình tàu sân bay tại sa mạc cho thấy họ đang cố gắng cải thiện khả năng này, nhưng đó chỉ là một phần nhỏ so với độ phức tạp của một trận chiến thật sự trên biển. Ở chiều ngược lại, Trung Quốc cũng hiểu rõ rằng tấn công trực diện vào tàu sân bay Hoa Kỳ là hành động nằm rất gần với ranh giới của một cuộc chiến tổng lực. Mục tiêu thực tế của chiến lược chống tiếp cận mà họ theo đuổi suốt 2 thập kỷ qua không phải là tiêu diệt toàn bộ đội tàu sân bay, mà là khiến các khí tài này không thể áp sát khu vực mà họ cho là lợi ích chiến lược. Nếu tàu sân bay không thể tiến vào khoảng cách cho phép triển khai máy bay, thì chỉ riêng điều đó cũng đã thay đổi cán cân quyền lực trong khu vực. Từ góc độ toàn cảnh, có thể nói rằng sự phát triển nhanh của vũ khí siêu thanh đã làm thay đổi sâu sắc môi trường an ninh châu Á-Thái Bình Dương. Trung Quốc đang chứng minh rằng họ đủ khả năng tạo ra rủi ro thực sự cho các hạm đội hải quân vốn được xem là bất khả xâm phạm. Trong khi đó, Hoa Kỳ phải đối mặt với câu hỏi sống còn về cách bảo vệ ưu thế trên biển của mình trong kỷ nguyên mới. Tuy vậy, giữa mọi lời cảnh báo và dự đoán nghiệt ngã, kịch bản đánh chìm toàn bộ đội tàu sân bay trong vài phút vẫn chỉ tồn tại ở ranh giới của giả định. Điều mà thế giới nhìn thấy rõ nhất lúc này là cuộc chạy đua công nghệ chưa có dấu hiệu dừng lại và sự cạnh tranh giữa hai cường quốc sẽ còn tiếp tục định hình vận mệnh của khu vực trong nhiều năm tới. Nếu bạn muốn theo dõi các phân tích chuyên sâu, cập nhật quân sự mới nhất và những góc nhìn trung lập về các vũ khí chiến lược, đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung quan trọng nào.